Các bạn có nhìn thấy cái thanh niên đen ở bên tay trái màn hình không? Thanh niên đấy mơ đấy, mình gọi là mơ, mơ đầu. Thanh niên này năm nay giống mẹ lắm, giống mẹ như đúc luôn. Cả cái màu trắng luôn. Bé bé mà đã phần đầu đã mơ nhiều như này rồi. Đấy, còn hai thanh niên bên cạnh này là cùng một tổ. Một bên thì nem, một bên thì bạch gần như bạch tinh. Nhưng chúng ta gọi bạch tinh là được rồi. Các thanh niên này thì tắm nắng thì khoái rồi. Thích nhất được ra tắm nắng này.